Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Anh trai tôi là một người đàn ông hoang tưởng và bệnh hoạn. Mỗi đêm chỉ có ông tôi mới có thể ngủ được. Ngày nào cũng nhốt tôi trong phòng, không cho tôi ra ngoài. Lúc đầu tôi nghĩ hắn chỉ là một kẻ chiếm hữu bệnh hoạn. Nhưng mỗi sáng thức dậy, trên cổ sẽ có một số vết bầm tím không thể giải thích được. Lúc này tôi mới phát hiện ra tình yêu hoang tưởng của anh trai tôi dành cho tôi đã vượt qua người thân rồi. Và dưới sự ưu tiên này, còn ẩn giấu một bí mật không ai biết. Tôi xuyên đến một thế giới trò chơi quỷ dị. Chỉ có thành công sống qua 7 ngày mới có thể trở lại thực tế. Và tôi đã chơi trong trò chơi là vai trò của em gái. Bối cảnh câu chuyện là tôi và anh trai đều là bị cha mẹ từ cô nhi viện nhận làm con nuôi. Gia đình 4 người sống rất vui vẻ. Nhưng bỗng nhiên có một ngày, bố và mẹ đã biến mất. Mà hành xáo của anh trai cũng trở nên càng ngày càng quái dị. Manh mối duy nhất được đưa ra trong trò chơi là anh trai tôi rất yêu tôi, muốn tôi nhất định phải nghe lời anh trai, đừng chống lại bất kỳ ý muốn nào của anh ấy. Tôi nhìn vào dòng chữ xuất hiện trên màn hình ngơ ngác. Đây là trò chơi gì vậy? Còn phải bị anh trai ép buộc nữa. Nhưng bây giờ cũng không có cách nào. Chỉ có thể làm quen với điều này trước, sau đó tôi sẽ sống ở nơi này 7 ngày. Tuy nhiên, ngay khi tôi mở cửa và chuẩn bị đi ra ngoài, trước mắt lại đột nhiên xuất hiện một bóng người. Tôi sợ đến nỗi đồng tử co lại, lùi lại vài bước. Một giọng nói nhẹ nhàng và dễ chịu vang lên bên tai tôi. Lạc Lạc, em tỉnh rồi. Tôi tỉnh táo lại. Lúc này mới nhìn rõ khuôn mặt của thân ảnh đó. Đó là một khuôn mặt rất đẹp trai. Ngoại trừ làn da trắng đáng sợ, trông có chút quái lạ, có thể gọi là hoàn hảo. Có vẻ như anh ấy là anh trai của tôi trong trò chơi. Tôi cố gắng kìm nén sự hoảng loạn bên trong, nhẹ nhàng gọi một tiếng, anh trai. Sao anh lại đứng ngoài? Môi của anh trai cong lên, giơ tay lên sờ đầu tôi. Bởi vì anh vừa làm xong bữa sáng. Đây không phải là vì gọi con sâu lười biếng là em. Dậy ăn cơm sao? Khoảnh khắc tay anh ấy chạm vào tôi, cảm giác lạnh lẽo tràn lan ra toàn thân. Tay anh trai quá lạnh, lạnh hơn cả băng. Nhiệt độ cơ thể này không phải là con người nên có. Chẳng nhẽ người được gọi là anh trai này không phải là người. Nhưng tôi phải nói rằng tài nấu ăn của anh ấy là khá tốt. Bánh báo nhỏ và cháo gà vụn, tất cả đều khiến tôi hài lòng. Khi nhìn lại hắn, tôi cũng không tự chủ được mà dịu dàng nhìn. Một người đàn ông hiền lành, cho dù không phải người cũng không phải là không thể chấp nhận. Anh trai sau khi ăn xong bữa sáng và chuẩn bị đi làm, trước khi ra ngoài, anh ấy bảo tôi phải ngoan ngoãn ở nhà, không thể ra ngoài. Tôi ngoan ngoãn gật đầu với anh ta. Nhưng ngay khi tôi nhìn thấy anh ấy sắp bước ra khỏi cửa, anh trai tôi đột nhiên quay lại nhìn tôi. Lạc Lạc, em có phải quên gì không? Câu hỏi bất ngờ này đã làm tôi bối rối. Quên gì cơ? Ngay khi tôi ngây ngốc, một cái chạm lạnh lẽo và nhẹ nhàng xuất hiện trên môi tôi. Anh trai thế mà hôn tôi. Chưa đợi tôi phản ứng lại, người anh quay người ra khỏi cửa, nhìn bóng lưng anh trai. Tôi mới tỉnh táo lại, rồi giơ tay sờ môi mình. Một cảm giác dựng tóc gáy ngay lập tức lướt qua toàn bộ cơ thể tôi. Anh trai yêu bạn nhất. Chẳng lẽ tình yêu này là tình yêu của tình yêu? Không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Hãy làm quen với môi trường trước. Ngôi nhà này là một biệt thự khá sang trọng. Trong phòng khách của biệt thự có một tấm bức ảnh gia đình khổng lồ. Nhưng ngay khi tôi nhìn thấy, khi chuẩn bị nhìn đi chỗ khác, khi đang liếc mắt anh trai trong ảnh, mắt của anh ấy chuyển động. Nhận thấy có gì đó không ổn, tôi đột nhiên nhìn về phía ảnh gia đình một lần nữa. Nhưng lúc này lại trở lại hình dạng bình thường. Ngôi nhà này thật sự ở đâu cũng lộ ra điều kỳ lạ. Tôi đã lừa dối chính mình, không quan tâm, đi đến phòng làm việc trên tầng 2. Trên bàn có một số tài liệu lộn xộn. Tôi tình cờ xem qua một chút, tất cả đều là manh mối vô dụng. Lúc này tôi đột nhiên nhận thấy một ngăn kéo khóa dưới bàn làm việc. Rõ ràng là có manh mối cho trò chơi. Vì vậy, tôi liền tìm công cụ, đập vỡ ngăn kéo. Bên trong có một đống giấy tờ dày. Tất cả đều là thỏa thuận nhận con nuôi. Nhưng nhìn kỹ, khiến lông mày tôi càng nhăn càng sâu. Ở đây ngoại trừ tôi và anh trai, ít nhất còn hơn 20 tấm nữa. Và sinh nhật của hơn 20 đứa trẻ này đều là cùng một ngày. Ngày 28 tháng 11. Đây có phải là một ngày đặc biệt không? Vợ chồng này đã nhận nuôi nhiều con như vậy, nhưng tại sao trong nhà chỉ có tôi và anh trai? Nhưng đứa trẻ mồ côi đã đi đâu? Hiện tại manh mối có hạn. Tôi cũng lười suy nghĩ nhiều quá nên tiếp tục đi dạo trong biệt thự. Lúc này, tôi tìm thấy một tầng hầm khác trong nhà bếp. Điều kỳ lạ về lối vào là tầng hầm hình như bị khóa từ bên trong. Ngay khi tôi chuẩn bị tìm một công cụ tiện dụng để cưỡng ép phá cửa phòng, rồi đột nhiên tôi nghe thấy tiếng cửa tầng hầm có tiếng động lạ. Như thể có ai đó đang cào móng tay qua cửa. Tiếng động đó làm cho da đầu tôi tê dại.
Lý trí nói cho tôi biết không được mở cửa tầng hầm. Sau khi rời khỏi tầng hầm, tôi quyết định đến phòng anh trai xem một chút. Vì trò chơi xoay quanh anh trai, chắc chắn sẽ có nhiều manh mối hơn trong phòng của anh ta. Khi tôi mở cửa phòng anh trai tôi trực tiếp bị cảnh tượng trước mắt làm cho kinh ngạc. Chỉ thấy trên tường phòng anh trai rất nhiều, tất cả đều là ảnh của tôi. Những bức ảnh đó ghi lại nụ cười của tôi. Thậm chí ngay cả ngủ cháy nước dãi cũng có. Điều này khiến tôi không thể không thốt ra những lời thô lỗ. Mẹ kiếp, không ngờ anh trai này vẫn là một kẻ cùng chụp lén. Điều này khiến tôi muốn tìm manh mối. Lập tức biến mất, âm thầm ra khỏi phòng tên biến thái chết tiệt. Trở lại phòng khách, tôi bật tivi lên. Mặc dù không thể rời khỏi biệt thự, nhưng ít nhất cũng phải hiểu một chút về thế giới bên ngoài biệt thự. Sẽ có giới hạn nào đó. Lúc này trên tivi đang phát một tin tức hình sự, nói là vớt được một cái xác nam trong hồ công viên. Tuy nhiên, khi tầm nhìn của tôi sau khi rơi vào xác nam trong ảnh, đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Bởi vì tôi nhìn thấy thi thể nam giới trên tivi thế mà cử động. Nam thi thể kia đứng dậy chậm rãi đi về phía camera. Nhưng điều kỳ lạ là cảnh sát và phóng viên xung quanh nhưng không phát hiện thấy gì bất thường. Rất nhanh nam thi liền đi đến phía trước camera. Như thể giây tiếp theo nó sẽ trôi ra khỏi tivi. Nhưng đột nhiên hình ảnh trên tivi biến thành màn hình nhiễu sóng. Tôi đợi một lúc rồi, hình ảnh cũng không được khôi phục. Tôi đành phải tắt T6 đi. Ôm gối ôm ngủ say. Khi tỉnh lại, anh trai tôi đã đi làm về rồi. Tôi ngoan ngoãn chạy đến trước mặt anh trai. Anh trai, anh đã trở lại. Nụ cười của anh ấy có một góc độ đẹp mắt. Liền ôm tôi vào lòng. Lạc Lạc ở nhà có ngoan không? Có nhớ anh trai không? Lúc này đầu mũi tôi nhăn lại. Trên người anh trai có mùi rượu nhẹ. Ngoài ra còn có một số mùi máu tanh không thể ngửi thấy rõ. Công việc của tên biến thái này chắc không phải là giết người vứt xác đâu nhỉ. Nghĩ đến đây, tôi nói dối lòng một câu mù quáng. Nhớ, em ở nhà rất nhớ anh trai. Nhưng đột nhiên môi tôi lại cảm thấy lạnh. Anh trai lại hôn lên môi tôi, sau đó giơ tay sờ đầu tôi. Lạc Lạc ngoan lắm. Anh trai đi chuẩn bị bữa tối cho em. Điều này khiến tôi không nói nên lời. Đây là lần thứ 2 tên biến thái này hôn tôi. Rất nhanh một bữa đơn giản 3 món mặn 1 món canh đưa lên bàn. Lúc ăn cơm, anh trai trực tiếp nhặt một miếng thịt lên rồi được đưa đến trước mặt tôi. Lạc Lạc, anh trai đút em ăn. Hắn lộ ra một nụ cười ôn hòa. Còn tôi thì ăn cũng không phải, không ăn cũng không phải. Cuối cùng chỉ có thể bất đắc dĩ mở miệng ăn miếng thịt đó. Ăn xong hình như làm cho hắn thấy vui vẻ. Sau khi tôi nuốt nó, anh ta lại tiếp tục đút tôi ăn. Tôi đã ăn cả bữa tối mà không biết mùi vị gì. Cũng may sau bữa tối, anh trai biến thái không tiếp tục làm phiền tôi nữa. Sau khi tắm rửa đơn giản, tôi nằm trên giường. Nhưng vừa mới chuẩn bị đi ngủ, trong bóng tối tôi luôn cảm thấy phòng này có rất nhiều đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Điều này làm tôi khó chịu. Yên lặng nguyền rủa hệ thống trong lòng. Phải đó, khi xuyên qua đây tôi có hệ thống. Nhưng hệ thống chó này bị quá tải năng lượng. Đang ngủ, tôi đã mắng nó trong lòng hơn nửa tiếng đồng hồ. Cuối cùng dần dần ngủ thiếp đi. Nhưng tôi vừa mới ngủ, ở cửa lại truyền đến tiếng mở cửa kéo kẹt. Một thân hình mảnh mai từ từ bước vào. Đôi mắt đỏ của anh trai trong bóng tối phát ra ánh sáng đỏ kỳ lạ, cứ nhìn thẳng vào tôi đang ngủ. Hắn cúi xuống và đưa tay chạm vào mặt tôi. Cảm giác lạnh lẽo khiến tôi run rẩy trong giấc ngủ. Và giây tiếp theo, môi của tôi ngay lập tức lại truyền đến cái lạnh quen thuộc đó. Điều này khiến tôi thức dậy từ giấc ngủ. Mở mắt ngay lập tức, đó là khuôn mặt bệnh hoạn và xinh đẹp. Lạc Lạc, em tỉnh rồi. Anh trai bị phát hiện không hề bối rối, thậm chí nhìn tôi với vẻ mặt dịu dàng. Ánh mắt kia nhìn tôi khiến da đầu tôi tê dại. Giả vờ bình tĩnh hỏi, anh trai, sao lại ở trong phòng tôi? Nhưng câu trả lời của tên biến thái này nhưng lại làm tôi ngạc nhiên. Biệt thự này quá lớn. Anh trai ngủ một mình hơi sợ. Muốn ngủ cùng Lạc Lạc được không? Mặc dù là hỏi, nhưng giọng nói đó lại không cho phép từ chối. Miệng tôi mím lại. Tôi muốn hét lên rằng anh ta là một kẻ biến thái chết tiệt, nhưng để cứu mạng mình, cuối cùng vẫn thỏa hiệp. Được ạ. Nhưng anh trai phải đồng ý một yêu cầu của Lạc Lạc. Đó là anh không thể chạm vào em. Thằng biến thái này giống như một cái tủ lạnh di động. Tôi không muốn bị anh ta đóng băng đến chết. Anh trai cười gật đầu. Nhìn nụ cười của hắn rõ ràng có chút không tốt. Tôi di chuyển vào trong, cho hắn một nửa chỗ nằm. Nhưng sau khi anh trai nằm xuống, khi tôi mất cảnh giác hôn lên trán tôi. Lạc Lạc, chúc ngủ ngon. Tôi tức giận, má dần phồng lên, không nhịn được phàn nàn. Anh trai, anh có thể đừng tùy tiện hôn em nữa được không? Nhưng câu trả lời của anh ta là không thể nghi ngờ. Không được. Giọng điệu bá đạo đó khiến tôi không thể chịu đựng được nữa.
Cuối cùng chỉ có thể bất đắc dĩ lại chìm vào giấc ngủ. Nhưng lần này tôi lại có một giấc mơ kỳ lạ. Nội dung trong mơ có chút khó nói. Mà anh trai biến thái chiếm toàn bộ giấc mơ của tôi. Thức dậy vào ngày hôm sau, anh trai biến thái không biết khi nào đã rời đi rồi. Tôi chỉ cảm thấy yếu ớt. Không phải vì tên tủ lạnh đó đâu nhỉ, khiến tôi bị cảm lạnh rồi chứ. Tôi kéo thân thể nặng nề vào nhà vệ sinh. Nhưng khi tôi nhìn mình trong gương, tôi đã rất ngạc nhiên bởi hình ảnh phản chiếu trong gương. Chỉ thấy trên cổ tôi có rất nhiều vết bầm tím không thể giải thích được. Có nhiều muỗi ở đây vào ban đêm sao? Hút tôi thành hình dạng gì rồi? Tôi bĩu môi, lại phát hiện miệng mình cũng có chút khó hiểu, đỏ và sưng lên. Sau khi rửa mặt, tôi xuống phòng khách. Lúc này anh trai đã chuẩn bị xong bữa sáng rồi. Chào buổi sáng. Đến đây ăn sáng đi. Khoảnh khắc nhìn thấy anh trai, mặt tôi đỏ bừng. Không thể không nhớ lại giấc mơ đêm qua. Mà anh trai nhìn cổ tôi đầy suy nghĩ. Tối qua ngủ ngon không? Tôi lúng túng gật đầu. Ngủ ngon. Có nhiều muỗi vào ban đêm. Cổ em bị hút rất nhiều. Sau đó tôi lại tò mò nhìn chằm chằm vào làn da nhợt nhạt của anh ta. Lạ thật, sao muỗi không cắn anh trai? Anh trai chỉ là tùy ý cười. Xem ra ngay cả muỗi cũng thích Lạc Lạc hơn. Cảm ơn, tôi chỉ có thể bất đắc dĩ nhìn tên biến thái này. Giả vờ ở đây. Quên đi, coi như thật sự là bị muỗi đốt đi. Sau bữa sáng, anh trai như thường lệ hôn tôi một cái trước khi đi làm. Mà tôi, lúc đầu còn phản kháng, biến thành từ từ chấp nhận. Lạc Lạc phải ngoan ngoãn ở nhà, đừng ra ngoài. Anh trai tôi lặp lại câu nói này như hôm qua. Sau khi anh trai đi, tôi không làm gì cả, lại bật tivi lên. Nhưng tivi vẫn bị nhiễu. Ngay khi tôi chuẩn bị tắt tivi, đột nhiên từ hướng tầng hầm có tiếng gõ cửa. Tôi tò mò đi qua, và những gì bên trong giống như nghe thấy tiếng bước chân của tôi. Tiếng gõ cửa càng ngày càng dồn dập, càng ngày càng lớn. Tôi đứng trước cửa lớn tiếng gọi vào bên trong. Ai ở trong? Tiếng gõ cửa đột ngột dừng lại. Trong một căn phòng trống, lập tức rơi vào yên tĩnh kỳ lạ. Nhưng không lâu, một giọng nói khàn khàn và hơi khó nghe qua cửa chậm rãi vang lên. Lạc Lạc. Có phải là Lạc Lạc không? Mẹ là mẹ đây. Nhanh lên, thả chúng tôi ra. Tôi khịt mũi lạnh lùng. Bà là mẹ tôi còn là cha bà đấy. Mở miệng thì gọi bừa người thân. Bà nghĩ tôi sẽ bị lừa sao? Và lúc này, sau đó lại truyền đến giọng của một người đàn ông. Lạc Lạc, bố là bố đây. Cứu chúng tôi. Xin lỗi, tôi đã là trẻ mồ côi từ khi còn nhỏ, không có cha mẹ. Sau khi nghe câu trả lời của tôi, tầng hầm rơi vào một khoảng lặng ngắn ngủi. Không lâu sau, giọng nói của người phụ nữ đó đang vang lên. Có khả năng con là đứa trẻ mồ côi mà chúng tôi nhận nuôi. Lúc này tôi mới chợt nhận ra, vô cùng ngạc nhiên che miệng nhỏ. Hóa ra là bố mẹ nuôi thân mến của tôi. Các người cũng không nói sớm hơn. Mẹ sau cánh cửa cũng lời nói nhảm với tôi, sợ hãi kêu tôi thả họ ra. Anh trai con điên rồi. Hắn nhốt chúng tôi trong tầng hầm. Hắn là một tên điên. Tôi rất đồng ý với lời của mẹ. Cái đầu của anh trai biến thái đó của thật không bình thường lắm. Nhưng ai biết được đằng sau cánh cửa họ bình thường hay không. Vì vậy tôi giả vờ sợ hãi. Con không dám. Con sợ anh trai tôi sẽ trừng phạt con. Nghe tôi nói lời này, giọng điệu của mẹ nuôi ngày càng mất kiên nhẫn. Lạc Lạc, anh trai con rất có thể không còn là anh trai của con nữa. Nếu con không thả chúng tôi ra, vậy nạn nhân tiếp theo có thể là con. Manh mối bất ngờ làm tôi vui lên. Vội vàng hỏi mẹ nuôi, đây ý là gì? Thật ra anh trai con đã chết rồi. Tên đó là một con quái vật. Một con quái vật mặc da người của anh trai con. Khi tôi định hỏi tiếp, phía sau lại đột nhiên truyền đến giọng nói nghi hoặc của anh trai. Lạc Lạc, em nói chuyện với ai vậy? Thân thể của tôi run lên mãnh liệt, chỉ cảm thấy như bị bắt tội, lông tóc dựng hết cả lên. Thằng biến thái này sao lại đột nhiên quay lại? Lúc này tầng hầm đã không còn tiếng động gì nữa. Có vẻ như cha mẹ nuôi bị giam cầm cũng rất sợ hãi. Anh trai, tôi từ từ quay lại. Một nụ cười cứng ngắc nở cong lên. Anh ơi, sao anh về rồi? Ánh mắt u ám của anh trai nhìn lướt qua cửa tầng hầm, sau đó khóe miệng lộ ra một nụ cười quỷ dị. Quên lấy một thứ, cho nên đã trở lại. Vậy anh trai nhanh đi lấy đi, đừng trì hoãn công việc. Lạc Lạc, em không có gì muốn hỏi anh sao? Anh trai mất cảnh giác hỏi một câu như vậy. Tôi nhìn anh ta một cách trống rỗng, khuôn mặt không hiểu hỏi.
Hỏi cái gì? Em không có câu hỏi gì mà. Độ cong khóe miệng của anh trai ngày càng sâu. Đôi mắt sâu thẳm nhìn chằm chằm vào tôi. Lạc Lạc, thực ra bố mẹ không mất tích, mà là bị anh nhốt trong tầng hầm. Em không muốn hỏi tôi tại sao. Tôi bật ra một nụ cười còn xấu hơn cả khóc. Nếu anh trai quyết định làm điều này, vậy thì nhất định phải có lý do của anh trai. Bất kể anh trai làm gì, em đều ủng hộ anh trai. Nghe tôi nói lời này, anh trai cúi xuống hôn lên trán tôi. Lạc Lạc ngoan quá. Em chỉ cần nhớ, bất kể anh trai làm gì cũng là để bảo vệ em. Bố mẹ muốn hại em, bên ngoài cũng toàn là người xấu. Chỉ có anh trai mới yêu em nhất. Em phải luôn ở bên cạnh anh trai, không thể rời khỏi anh trai. Trong giọng nói dịu dàng của hắn lộ ra một chút hoang tưởng, làm tôi không khỏi co người lại. Được rồi anh trai, em sẽ không đi. Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định của tôi, anh trai gật đầu hài lòng. Sau đó về phòng lấy một món đồ rồi rời đi. Tôi không biết anh ta lấy cái gì, nhưng tôi có thể ngửi thấy mùi máu rất nồng. Mặc dù anh trai đã rời đi rồi, nhưng trong tầng hầm vẫn rất yên tĩnh. Tôi thì thầm rằng anh trai đã đi rồi. Bố mẹ tiếp tục nói chuyện nhé. Nhưng họ không trả lời tôi. Không nản lòng, tôi quay lại phòng khách. Lúc này trong tivi vẫn là toàn màn hình rẹt rẹt. Sau đó, khi tôi muốn tắt tivi và ngủ một giấc, hình ảnh đột nhiên trở lại bình thường. Và nội dung phát vẫn là tin tức giống hệt ngày hôm qua. Cái xác đàn ông đó vẫn chậm rãi đến trước ống kính. Không biết đó có phải là ảo giác của tôi không? Lần này, tôi lại mơ hồ ngửi thấy một mùi xác chết thối rữa. Điều này làm tôi cảm thấy rất lạ. Sao tivi ở đây cao cấp vậy? Ngay cả mùi vị cũng có thể truyền đến. Nhưng giây tiếp theo đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Cái tên, thi thể nam chậm rãi đưa tay ra khỏi màn hình. Anh ta trèo ra ngoài. Trên người đàn ông liên tục chảy ra chất nhầy kinh tởm, để lại vết máu trên sàn nhà. Nhưng lúc này, trong mắt tôi lại hiện lên một tia thất vọng. Sàn nhà bị bẩn. Lát nữa anh trai về, chắc chắn sẽ tức giận phải không? Khi tôi nghĩ về nó, xác nam kia đã chậm rãi đến bên cạnh tôi rồi. Ngay khi tay anh ta sắp chạm vào cơ thể tôi đột nhiên nhét một cây lau nhà vào tay anh ta. Chỗ này là do anh làm bẩn, vì vậy anh phải chịu trách nhiệm dọn dẹp nơi này. Xác nam kia bị thao tác của tôi làm cho sửng sốt, nhưng ngay sau đó anh ấy đã phản ứng, trực tiếp ném cây lau nhà xuống đất, rồi lại tiến về phía tôi. Trong khi đó, cửa tầng hầm lại đột nhiên vang lên. Thả chúng tôi ra! Thả chúng tôi ra! Tiếng hét khiến cơ thể người đàn ông di chuyển, hình như là từ tầng hầm. Giọng nói của cha mẹ nuôi khiến hắn bị nhạy cảm. Nhưng giây tiếp theo, hắn lại một lần nữa lao về phía tôi. Cơ thể tôi tránh được đòn tấn công của hắn. Nhìn rất đột ngột, đây cũng không có năng lực đặc biệt. Nhưng khi tôi nghĩ vậy, một đám khí màu đen đột nhiên xuất hiện từ người đàn ông. Khí màu đen ngừng tụ thành một bàn tay đen khổng lồ nắm lấy cơ thể tôi. Ngay lập tức một cảm giác lạnh thấu xương xâm chiếm cơ thể tôi. Bàn tay đen kia không ngừng hội tụ, như thể muốn đen xương của tôi, nghiền nát hết một nửa. Nhưng khi bàn tay đen sắp chạm vào linh hồn tôi, rồi đột nhiên rút lại như bị điện giật. Sao không tiếp tục? Tôi nghiêng đầu nhìn bàn tay đen, khóe miệng hơi lộ ra một nụ cười quỷ dị. Khi tôi vừa nói xong, cái tay màu đen kia liền đột nhiên tan biến mất không dấu vết. Và việc đập cửa tầng hầm cũng đột ngột kết thúc. Lúc này trong phòng khách chỉ còn lại tôi và Nam Thi. Tôi từng bước hướng Nam Thi thể tới gần. Cậu, dọn dẹp sàn nhà cho tôi. Nếu không... Tôi chưa nói hết câu, chỉ là khóe miệng lộ ra một nụ cười lạnh lùng. Gã chết đó nhìn thấy tôi như nhìn thấy ma vậy. Lấy cây lau nhà ngay lau sạch sàn nhà, sau đó lại chui trở lại tivi. Nhưng khi anh ta hoàn toàn biến mất trong tivi, màn hình tivi sáng lên, phát ra tiếng rẹt rẹt phức tạp. Nhưng giây tiếp theo, nhìn vào màn hình tivi, đồng tử của tôi hơi co lại. Chỉ thấy trong tivi từ từ xuất hiện một đầu người chảy máu từ mắt, mũi và người đàn ông đó có khuôn mặt giống anh trai mình. Khuôn miệng khép khép mở mở, không liên tục nói một câu, chạy đi. Sau đó hình ảnh tivi biến thành màu đen, trong phòng khách lập tức yên tĩnh lại. Đột nhiên sàn nhà tầng 2 có tiếng vật nặng nảy trên mặt đất. Âm thanh đó đến từ phòng ngủ của tôi. Hình như là đồ trong phòng ngủ. Cuối cùng cũng không chịu nổi nữa, tôi đứng dậy, từng bước đi về phía phòng ngủ trên tầng 2. Nhưng khi tôi đến gần phòng ngủ hơn, âm thanh đó cũng ngày càng lớn hơn. Nhưng khi tôi đẩy cửa phòng vào phòng ngủ,
Âm thanh bên trong đột nhiên dừng lại. Và ở chính giữa phòng, nhưng có một con gấu búp bê. Tôi nhìn con gấu búp bê, thật kỳ lạ. Sao con gấu này lại xuất hiện ở đây? Tôi cúi xuống nhặt nó lên. Con gấu búp bê này nặng. Trên người còn phát ra một mùi hôi thối nhạt. Hơn nữa không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi luôn cảm thấy ánh mắt của nó giống như có chuyển động một chút. Nhưng vì mày đang cố gắng thu hút sự chú ý của tao, tao quyết định phải tháo mày ra. Nói rồi, tôi lấy kéo ra, đâm vào đầu nó. Khoảnh khắc đầu gấu tách ra, một cái đầu người xuất hiện bên trong. Khoảnh khắc nhìn thấy đầu người, hơi thở của tôi đột nhiên dừng lại. Cái này là đầu của anh trai. Và tại thời điểm này, cửa phòng phía sau bị đẩy ra. Đôi mắt đỏ ngầu của anh trai ở giữa khe cửa. Ôi, bị phát hiện rồi. Trong khi đó, anh trai trong búp bê cũng đột nhiên nói chuyện, trốn thoát. Ra khỏi biệt thự đi. Tôi chỉ cảm thấy da đầu tê dại. Không chút do dự vứt bỏ búp bê. Lúc này, anh trai biến thái đã đi vào. Tôi giả vờ sợ hãi, lao vào vòng tay của anh trai. Anh ơi, cuối cùng anh cũng về rồi. Em thấy một cái đầu trong phòng. Đáng sợ quá. Nhưng ngón tay thon dài của anh trai tôi nhấc cầm tôi lên. Khi nhìn tôi, đôi mắt đỏ của hắn chứa đầy những lời đe dọa kỳ lạ. Nhìn tôi, giống như nhìn một con vật yếu đuối rơi vào bẫy vậy. Một con mồi nhỏ. Lạc Lạc, em là đang sợ anh trai sao? Tôi lắc đầu. Em không sợ anh trai. Chỉ là trong phòng, đột nhiên xuất hiện đầu người giống hệt anh trai. Em cứ tưởng có chuyện gì đó xảy ra với anh trai. Bây giờ thấy anh trai không sao thì em yên tâm rồi. Nghe tôi nói như này, ánh mắt lạnh lùng của anh trai tôi cứ nhìn chằm chằm vào tôi để xua tan sự nghi ngờ của hắn. Tôi đột nhiên nhón chân lên, chủ động hôn lên môi anh ấy. Khoảnh khắc hôn lên, bốn phía khí tức lạnh lẽo trở nên ấm lên. Miệng anh trai gợi lên một nụ cười, mắt cũng trở nên dịu dàng. Lạc Lạc, sau này không cần biết chuyện gì xảy ra. Không thể rời xa anh trai. Nếu không, mới nói được một nửa. Mắt anh ấy nhìn xuống hai chân tôi. Điều này khiến tôi cảm thấy hai chân của mình đau đớn. Tên biến thái chết tiệt này chắc không phải là muốn đánh gãy chân tôi chứ. Đúng như tôi đoán, câu tiếp theo của anh trai là nếu không. Anh trai liền chặt đứt hai chân của Lạc Lạc, để em ở lại biệt thự này với anh trai mãi mãi. Tôi đã kìm nén nỗi sợ hãi bên trong, bình tĩnh thể hiện anh trai. Lạc Lạc sẽ không rời xa anh. Nghe tôi nói lời này, anh trai tôi buông cầm tôi ra, đưa ánh mắt nhìn về phía đầu người trên mặt đất. Giây tiếp theo, hắn trực tiếp một cước đạp nát đầu người. Phòng này bẩn rồi. Chúng ta đổi phòng khác đi. Tôi không dám từ chối, chỉ có thể đi theo anh trai ra ngoài phòng. Nhưng ngay khi tôi sắp bước ra khỏi cửa, ánh mắt vô tình nhìn những con búp bê khác trong góc. Chỉ nhìn thấy trong ánh mắt của những con búp bê tất cả đều đầy vẻ sợ hãi. Họ đều có vẻ sợ anh trai. Chẳng lẽ trong đầu của những con búp bê này tất cả đều nhét một cái đầu người sao? Có phải là những đứa trẻ mồ côi được nhận nuôi không? Trong trò chơi, câu đố ngày càng nhiều. Trong lúc suy nghĩ, tôi theo anh trai đến một căn phòng trên tầng 3. Không biết tại sao, bước vào căn phòng này cho tôi một cảm giác rất khó chịu. Nhưng anh trai lại biểu hiện vô cùng hưng phấn. Lạc Lạc, phòng này được anh trai đã chuẩn bị cẩn thận cho em đấy. Khi hắn ta vừa nói xong, mắt cá chân của tôi cảm thấy lạnh lẽo. Một chuỗi xích màu đen bóp lấy cổ chân tôi. Thằng biến thái chết tiệt này, hắn thế mà giam cầm tôi rồi.